các phóng viên xin giúp đỡ cho ban tổ chức. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Yeah, thank you. It's a blood bath out there. Thank you. Can we have the seat for the? This bag is getting No, wet. that's her seat. I don't need a seat. Yeah. Do you mind to give the? Give the seat. I don't need a seat. Let's put your bag where it's not going to get wet. Yeah, because it's on. All right. He doesn't mind. That's Give me fine. your bag. Just I leave can it there put it for on my now. back. You don't mind, so that's okay. So sorry about that, but Are you sure? You good? Yeah. I can hold your bag if you want me to. Yeah, that's okay. That's fine. I can. But I mean, You can hop in the car with that guy. You can sell his back seat. I met you last time. take your seat. You have space? You okay? Take your seat. Otherwise, if somebody. I don't want to sit. I don't want to sit. Quan trọng. There's one more to you. Let's sit đi. Because Yeah, because you can go back. yeah, I don't need to sit. Còn nó ngày nó ngồi được mà. yeah, Attorney General coming too. Oh, yeah. My eye is coming. That's okay. You probably need to sit. It's the other generation that should be sitting. Kính thưa quý vị, biến cố 30 tháng 4 năm 1975 là một trang sử đầy đau thương và tàn khốc nhất trong lịch sử Việt Nam. Là ngày mà Cộng sản Bắc Việt trắng trợn xé bỏ hiệp định hòa bình để xâm lăng và chiếm đoạt miền Nam một cách trái phép. Và là ngày mà độc lập, tự do và nhân quyền đã bị chúng tước đoạt đi, để thay vào đó là sự trả thù dã man, hèn hạ và giết hại dân tộc miền Nam. Hôm nay chúng ta tập trung về nơi đây làm lễ tưởng niệm và truy điệu anh hùng tử sĩ 30 tháng 4 lần thứ 48, để cùng nhau bày tỏ sự tôn kính và tưởng nhớ đến anh linh của hàng trăm ngàn người dân đã mất tích, bắt cóc, chết trên những vùng kinh tế mới, rừng sâu nước độc, vượt biên và vượt biển, bị hãm hiếp, giết hại bởi hải tặc Thái Lan trên con đường đi tìm lại tự do đã mất sau 30 tháng 4 1975. Để cùng nhau bày tỏ sự tôn kính và vinh danh lên sự hy sinh của 58.479 anh hùng chiến binh Mỹ đã ngã xuống trên mảnh đất Việt Nam vì nền độc lập và tự do của chính thể Việt Nam Cộng Hòa và đồng bào miền Nam. Và quan trọng nhất là để bày tỏ sự tôn kính và vinh danh lên lòng trung dũng và bất khuất của các bậc tiền nhân anh hùng trong quân dân cán chính đã kiên cường chiến đấu và bảo vệ Tổ quốc cho đến giây phút cuối cùng, cũng như hàng chục ngàn chiến binh Việt Nam Cộng Hòa đã bị giết chết và mất xác trong các trại cải tạo, một mỹ từ ngụy tạo của Cộng sản đặt ra cho những trại tù địa ngục trên trần gian. Ladies and gentlemen, April 30th, 1975 marked the most painful and tragic incident in the history of Vietnam, when the Communist Party from the North blatantly disregarded the Geneva Peace Accords and occupied South Vietnam.
the day on which independence, freedom, and human rights were violently stripped from the people of South Vietnam. Today, on the 48th anniversary of this tragic event, once again, we gather here for the memorial and commemoration ceremony to pay homage and commemorate the hundreds of thousands of Vietnamese who have perished to pay homage and commemorate the hundreds of thousands of Vietnamese who had perished in prisons, in desolate new economic zones, and those who lost their lives on their journey to find freedom. To pay homage and honor the sacrifices of over 58,000 American soldiers who fell to defend independence and freedom for the Republic of Vietnam. And most importantly, we are here today to pay respect and honor the courage and the unconquerable spirit of the South Vietnamese servicemen who persevered and defended our beloved Vietnam to their last breath, and the tens of thousands of South Vietnamese servicemen who perished in prisons since 1975. Thưa quý vị, hiện diện trong buổi lễ hôm nay, chúng tôi xin hân hạnh đón chào quý vị, đoàn thanh thiếu niên đa hiệu, gia đình mũ đỏ Hoa Thịnh Đốn và phụ cận, gia đình nữ quân nhân vùng Hoa Thịnh Đốn, hội biệt động quân vùng Hoa Thịnh Đốn, hội chiến tranh chính trị, quân lực Việt Nam Cộng Hòa Hoa Thịnh Đốn và phụ cận, hội cựu sinh viên trường võ bị quốc gia Việt Nam, hội sinh viên Thủ Đức Hoa Thịnh Đốn, hội Hải quân hàng hải Việt Nam Cộng Hòa miền Đông Hoa Kỳ, hội không quân vùng Đông Bắc Hoa Kỳ, hội thủy quân lục chiến Việt Nam Đông Bắc Hoa Kỳ và phụ cận, hội xây dựng nông thôn Hoa Thịnh Đốn, hội Yên Thế. Và thưa quý vị, nếu chúng tôi sơ sót không nêu danh hội đoàn hay cá nhân nào, xin quý vị nhiệt tình tha thứ. Xin mời anh Matthew lên podium để giới thiệu qua các địa vị. Good afternoon. My name is Man Trong. I'm the Vice President of the Vietnamese Americans from D.C., Maryland, Virginia. I'm going to make it very short. There are a lot of dignitaries. In fact, there's one that's going to be headlining the event. He's within 2 minutes away from this, and that's why I'm staying in the corner to receive him. But let me go through and announce quickly some of the dignitaries, and I'm going to go spatial order as I'm looking at them. So, my dear friend, Hong Cao, so please stand up and wave. Everybody knows him. Ms. Conley, City Council for Falls Church. A lot of things going on here, and things going to change in a good way in Falls Church, and she'll be pivotal for that. And my favorite police chief of Falls Church City, Chief Gavin. And I might ask you to speak for a couple of minutes there too, okay? Just kind of warn you, and Ms. Conley as well. Mayor. And then the next one who's standing, because he's trying to blend in with the crowd, because he doesn't need to be special, Mayor Tartar. And my dear friend is on his way, and we'll ask Hong Cao is gonna introduce him. And I think I see some political candidates who are running. I'm not gonna recognize them, but can you just wave? Just let people know that you're running. Thank you so much for coming. Really lost my name. All right, that beeping means I better stop and receiving the AG. So right back to you. Thank you. Thank you, Matthew. Kính thưa quý vị, sau đây là nghi thức thượng kỳ Việt Nam Cộng Hòa do Liên hội Cựu Chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa cùng phối hợp với tổ chức cộng đồng
Ladies and gentlemen, next is the flag raising ceremony performed by the Coalition of the Former Servicemen of the Republic of Vietnam in collaboration with the DMV Vietnamese community. Kính mời vị sĩ quan nghi lễ của Liên hội. Xin kính mời quý vị quan khách cùng tất cả đồng bào chúng ta đứng dậy để tiếp đón quốc vương. Everyone, please stand up to be ready for the national anthem. Kính mời toán thủ quốc quân kỳ tiến vào vị trí hành lễ. Yeah! Toán quốc quân kỳ tiến vào vị trí hành lễ. And trung, Yeah. trung, yên, đi. Lễ chào quốc kỳ Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ. The national anthem of the United States of America. Yeah! Go! Ah! Quốc ca Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ bắt đầu. Lễ chào quốc kỳ Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ hoàn tất. And trung, trung, yên, đi. Lễ thượng kỳ Việt Nam Cộng Hòa. The national anthem of Republic of Vietnam. Yeah! Chào! Ah! Quốc ca Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. Phải vâng, phải nguyện người con
Trần ơi. Hoàn tất. Sau đây là phút mặc niệm. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các bậc tiền nhân lập quốc và bảo quốc, các anh hùng liệt nữ, quân dân cán chính đã vị quốc vong thân, đã tuẫn tiết trong ngày 30 tháng 4 năm 1975, đã bỏ mình trong các trại tù cộng sản, tại các vùng kinh tế mới và trong các cuộc vượt biên vượt biển tìm tự do. Phút mặc niệm cũng để tưởng niệm đến 58.479 chiến binh anh hùng của đồng minh Hoa Kỳ đã hy sinh trong cuộc chiến bảo vệ nền độc lập và tự do của chính thể Việt Nam Cộng Hòa. A moment of silence to pay respect to our forefathers, to the heroes who had made the ultimate sacrifice in defending our country, to those who had perished in prisons, in desolate new economic zones, and those who have lost their lives on their search for freedom, and to the 58,000+ servicemen, American servicemen who had lost their lives in Vietnam. Phút mặc niệm bắt đầu. Phút mặc niệm chấm dứt. Sau đây là nghi thức đặt vòng hoa. Next is the wreath laying ceremony. Kính mời ông Kevin Hiện Phạm, Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam vùng Hoa Tịnh Đốn, Maryland và Virginia. Kính mời ông Lý Thanh Phi,
Chủ tịch Liên hội Cựu chiến sĩ vùng qua Tình Đốn và phụ cận lên đặt vòng qua. Nghi thức đặt vòng qua chấm dứt. Kính mời hai vị chủ tịch trở về vị trí. Sau đây là nghi thức dân hương. Next is the offering of incense ceremony. Kính mời ông Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam vùng Hoa Tình Đốn, Maryland và Virginia, ông Chủ tịch Liên hội Cựu chiến sĩ vùng Hoa Tình Đốn và phụ cận, và ông Hội trưởng Hội người Việt cao niên vùng Hoa Tình Đốn. Nghi thức dân hương chấm dứt. Kính mời quý vị trở về vị trí. Xướng đọc bài văn truy điệu. Kính mời bà La Pha Hà Vân. Ba hồi chiên trống chiếu hồn anh linh các tử sĩ quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã vị quốc vong thân trong ngày 30 tháng 4 năm 1975, đã nằm xuống trong các trại tù cải tạo tại các vùng kinh tế mới, đã bỏ mình trên đường vượt biên vượt biển tìm tự do. Next is the drum ceremony to evoke the spirits of all the Vietnamese who took their last breath defending the Republic of Vietnam on April 30th, 1975, and those who perished in prisons, in the new economic zones, and those who lost their life on their journey in search of freedom. Vâng, xin trân trọng kính chào tất cả quý vị. Dạ, xin mời anh thổi sáo. Bài văn tế quốc hận. Hôm nay, ngày 30 tháng 4 năm 2023, 48 năm quốc hận. Nhớ khi xưa
quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa cùng một lòng xây đắp tự do, bảo an đất nước. Trái đất Việt tuổi son hùng tráng, khoác chiến bào ngày tháng sông pha. Chống quân cộng sản tam vô, cùng nhau giữ vững cơ đồ miền Nam. Nhưng hỡi ơi, màn biến chuyển trên bàn cờ thế giới, Nam quân đành thúc thủ xa cơn. Bắc quân thắng cuộc nào ngờ, lợi quyền quốc tế bấy giờ đổi trao. Một quân lực hùng mạnh bị bức tử tan hàng, quyết không đầu giặc, nhiều chiến binh chiến đấu đến cùng, thà chết không màng. Lắm vị đã hiên ngang tùng tiếc, bọn Việt Cộng giáng hùng xảo trá, mở ra lò cải tạo, đọa đài quân cán chinh và mang. Bài trò kinh tế mới, nơi muôn ngàn dân quằn mình trên xiết. Muôn vạn người chết trong thảm thiết, triệu triệu người đói khổ trăm bề. Cho nên nhất quyết ra đi, không thể sống cùng cộng sản, tìm tự do sát đáy biển chìm sâu. Vượt biên giới thấy người đành vùi cạn, những ổn tử trên đường tị nạn, hồn không tan. Cuối bài đầu non, oan khiên ngàn dặm còn mang, mối hờn vong quốc vẫn còn trong tim. 48 năm quốc hận, quê nhà giờ đã ra sao? Đặt khu nhượng địa của tàu khắp nước. Hỡi người yêu nước thương nòi, đứng lên xây dựng tình người Giang Sơn. Dù cho trôi nổi dặm trường, một ngày quang phục quê hương đang chờ. Xin cảm ơn quý vị. Lễ truy điệu chấm dứt. Học viên đi. Sau đây là lễ tiễn quốc quân kỳ. Kính mời toán quốc quân kỳ rời vị trí hành lễ. Chào. Toán quốc quân kỳ rời vị trí hành lễ. Em chung hậu viện đi. Kính mời quý vị an tọa. Please have a seat. Sau đây là phát biểu của Chủ tịch Cộng đồng Việt Nam vùng Hoa Thịnh Đốn Maryland và Virginia. Kính mời ông Kevin Phạm Hiện.
Next, we would like to invite Mr. Kevin Phạm Hiển, the residing president of the Virginia, Maryland, and Washington, D.C. Vietnamese community. Thank you, Chief. Good afternoon, ladies and gentlemen. In April of 1975, people in the U.S. might have been welcomed spring with lots of activities and events all around as always. But at the same time, something else happened in the far east of Asia, the fall of Saigon. I was 12 years old when that happened. It was chaos. Uniforms, weapons, and even dead bodies lay on the streets. Some had already escaped Vietnam. Others were still fighting to the last minute, even to the last breath of their lives. We lost, not because we could not fight. We fought bravely, along with more than 1,000 American servicemen and women. We lost, not because we were not patriotic. We loved our South Vietnam. We fought for freedom and democracy for Vietnam. It hurt, and it's still hurting. Those who sacrificed so much, too much for that conflict. I'm not standing here complaining about the past. War is war. War is dirty, even politics. Thank you so much for attending the event that marks the 48th year of the fall of Saigon. Let us always be bonded in the name of freedom and never forgotten. Again, it's an honor to be here with you, and I thank you for sharing this time in class. Kính thưa quý niên trưởng, kính thưa quý ông cựu chủ tịch cộng đồng, kính thưa quý hội trưởng các hội đoàn, quý đồng hương thân mến. Hôm nay đánh dấu 48 năm ngày chúng ta mất miền Nam Việt Nam và Sài Gòn thân yêu vào tay Cộng sản. 48 năm trôi qua với những thăng trầm trong cuộc sống, chúng ta vẫn còn may mắn có được một cộng đồng như thế này. Đó là điều chúng ta nên trân trọng gìn giữ nó. Sự tuấn tiết của Thiếu tướng Phạm Văn Phú, Thiếu tướng Nguyễn Khoa Nam, Chuẩn tướng Lê Văn Hưng, Chuẩn tướng Trần Văn Hai, Chuẩn tướng Lê Nguyên Vĩ và nhiều những chiến sĩ vô danh khác đã thấy họ chọn cái chết để tránh những sự trả thù, hà nhục nhau giữa người Việt Nam với nhau. Sau cuộc chiến tranh huynh đệ tương tàn trên 20 năm, dù định mệnh của miền Nam Việt Nam đã không theo hướng chúng ta mong đợi, nhưng tinh thần, lòng yêu thương của chúng ta vẫn còn đó. Tôi thiết tha kêu gọi quý đồng hương hãy để những sự khác biệt giữa chúng ta sang một bên và đoàn kết với nhau hơn. Được như thế thì chúng ta mới có thể đấu tranh cho một nước Việt Nam dân chủ mà mọi người mong đợi. Sự đoàn kết cũng sẽ đem thế hệ con cháu chúng ta gần với chúng ta hơn. Từ đó họ sẽ tham gia và sẵn sàng tiếp tục những công việc để phát triển cộng đồng. Trước vong linh của các vị tướng lãnh và những chiến sĩ vô danh khác, quý đồng hương và tôi hãy cầu nguyện Chúa, Phật cho quê hương Việt Nam sớm được tự do dân chủ và quyền con người luôn được tôn trọng, và cho cộng đồng đây đoàn kết về tinh thần lẫn tài chính. Nguyện ơn trên gìn giữ chúng ta và gia đình chúng ta luôn được bình an. Trước khi dứt lời, tôi xin mượn ý từ một câu nói bất hủ của Tổng thống Kennedy với quý vị. Chúng ta không nên đòi hỏi gì từ cộng đồng, hãy tự hỏi cá nhân mình đã làm được gì cho cộng đồng hay chưa. Xin cảm ơn tất cả. Sau đây là phát biểu của Chủ tịch Liên hội cựu chiến sĩ vùng Qua Tình Đốn và phụ cận. Kính mời ông Lý Thanh Phi. Next, we would like to invite Mr. Lee Thanh Phi, the residing president of the Coalition of the Former Servicemen of the Republic of Vietnam, to express his sentiments. Kính thưa ông Chủ tịch Cộng đồng vùng Qua Tình Đốn và phụ cận. Kính thưa toàn thể quý vị quan khách. 48 năm đi qua với những thay đổi, nhưng
30 tháng 4 1975 là như một ngày dài nhất, bàng hoàng nhất và xót xa nhất của người lính Việt Nam Cộng Hòa. Họ bị bắt buộc phải buông súng trước kẻ thù xâm lược Cộng sản Bắc Việt. Một kẻ thù mà hơn 2 thập niên quân dân miền Nam đã chiến đấu để bảo vệ tự do, dân chủ và hạnh phúc ấm no thật sự cho miền Nam Việt Nam. Kính thưa quý vị, đau đớn và quái vâm chính người bạn đồng minh của chúng ta đã từng sát cánh chiến đấu, giúp chúng ta chiến đấu và biến miền Nam Việt Nam là tiền đồn chống cộng của vùng Đông Nam Á. Nhưng họ đã rời khỏi miền Nam Việt Nam một cách lạnh lùng, không thương tiếc. Bất kể sự hy sinh của hơn 58.000 chiến binh Mỹ đã bỏ mình vì lý tưởng tự do cho miền Nam Việt Nam. Nhưng có một cựu tướng lãnh Mỹ đã từng tuyên bố miền Nam Việt Nam thua tại Washington DC, tại Quốc hội Hoa Kỳ, chứ còn Việt Nam Cộng Hòa không thua trên chiến trường. Và sau này bao nhiêu hồ sơ được giải mật của chính quyền Mỹ được biết miền Nam Việt Nam là một con cờ thí trên bàn cờ chiến lược của người Mỹ. Mang nỗi uất hận này, nhưng chúng ta không quên cảm ơn sự hy sinh của 58.000 người Mỹ đã bỏ lại trên quê hương Việt Nam. Và chúng ta cũng không quên nhân dân Mỹ và những nước trên thế giới đã cưu mang và giúp đỡ chúng ta hội nhập vào đời sống của các nước. Hôm nay chúng tôi đại diện cho Liên hội Cựu chiến sĩ đến đây để tưởng niệm những vị tướng lãnh đã tuẫn tiết không hàng giặc và sinh linh của tất cả quân dân miền Nam trước 1975. Lời sau cùng, chúng tôi xin cảm ơn tổ chức cộng đồng đã cho chúng tôi có những quan điểm chia sẻ về ngày Quốc hận 30 tháng 4 2023. Trân trọng xin kính chào toàn thể quý vị. Matthew, please come to the podium. Thank you very much. First of all, thank you very much for coming out to this event. Typically, the original program is to have the AG speak at the end. However, he has to go, and I'm so glad that he made it here as a friend. And very quick thing, the reason why I got him here was the fact that I met him at another event and he told his story. And when I walk up and joke with him, half jokingly, half serious, and said, "Hey, you got a great story, because if your name is, Hung Cao or Matt Trong, your story would make sense and you resonate very well with the Vietnamese community." And he's traveled the last few days to get here, and he has to go home because his wife texts him. And you want to make your wife happy. So I'm going to do a reverse. I'm going to invite my dear friend Jason, the AG of Virginia, to come on up and speak. So that way he has to go home. And the joke I tell is, happy wife, happy life. So therefore, we want Jason to be happy.
So welcome, AG. I'll introduce him real fast. So go ahead. Yep. This is Hong Cow. Yes. Paul. There you go. I'm going to be really fast so that you can get out here. Xin chào mấy bác, cô chú, anh chị. Xin chào quý vị. Cháu muốn bắt đầu để cảm ơn mấy người quân đội Việt Nam đã đánh cho nước mình. Và nhờ mấy anh, mấy chị. Nước mình Mỹ. Ladies and gentlemen, thank you so much for being here today. On this 48th day, For this year. Saigon fell to the Communist North Vietnamese. Our stories are all similar. We were forced to flee persecution and even death. I was a young boy then, but my parents' fears resonated throughout my youth. Will they find us? Will they bring us back? Amid the chaos, one country reached out her hands to us, the United States of America. In the Bible, there's a story about a man named Joseph who was sold into slavery by his brothers. And when he fought and he rose up to become the prime minister of Egypt. And when his brothers came to seek refuge and help, they found out that he was still alive and they were fearful for his life. And he said this in Genesis 50:20. What you meant for evil, God used for good. The evils of communism brought us to this faraway land that God used for good. Today, the 2 million Vietnamese Americans in this great country are doctors, engineers, business owners. We're police officers, firefighters, and many of us served in the armed forces of the United States to defend the American dream. We didn't ask for money or handouts. We only asked for a chance to build a new life in our new country for ourselves, our children, and our children's children. We brought with us a proud heritage and a work ethic that says you can knock us down, but we won't stay down. Failure is not from never failing, it's from rising after every fall. We proudly call ourselves Americans with Vietnamese roots because our heart is now American, but our blood will always be Vietnamese. Tim của mình là tim Mỹ, mà máu của mình là luôn luôn là máu Việt. We understand the horrors of communism. We've all suffered. We have an obligation to educate this generation that communism is evil. They will hide it in other names like Marxism, socialism, and today they call it equity. Equity means, it sounds a lot like equality. Equality means everybody starts at the same level. Equity means everybody ends at the same level. But we know the truth. This is why we have a duty to elect leaders who will not turn this country into what we ran away from. Today, we, the Asian Americans, are being discriminated against because we do not meet the narrative of the poor immigrants that depend on government's helping hand. Although Asian Americans only make up 7% of the American population, we do not qualify as minorities because we learn to pick ourselves up on our own. They will make up terms for us like white adjacent to disparage us. They discriminate against us by denying our children entry into schools like Thomas Jefferson High School for Science and Technology, my alma mater. They hid the results of the National Merit Scholarship from our children to help Ivy League schools like Harvard by not accepting them. But one person has come out to fight for all of Virginia. He understands our plight because he too is the son of a refugee of communism. His mother escaped from Cuba to ensure that her children did not suffer from communist oppression. Almost 50 years after his mother came to the United States, she cast her vote for him and he was elected the Attorney General of the Commonwealth of Virginia. That is the American dream. Ladies and gentlemen, my friend, Jason Mieres. It is a true honor to be with you all.
I love being Attorney General, but my proudest role is being a father. The three diamonds on my heart are my daughters, Gabriella, Elena, Sophia, and Elena is the lead in Annie. And I've been gone a couple days, and the last chance I get to perhaps see her perform is at 4 o'clock. And so I really apologize that I have to leave early, but I hope you all understand. Ronald Reagan once said that there are those who say we live in an age of no heroes. They simply don't know where to look. I would argue they can come here. The survivors and the brave men and women that stood up against the worst tyranny, one of the worst that the world has ever seen, that has taken the lives of over 100 million brave souls. This evil, communism, like a virus, reared its head on almost every continent and every place. From Vietnam, Korea, to Russia, to China, and indeed in Cuba. When my mother left, the 19-year-old, penniless and homeless, and not knowing where her next meal was going to come from. One of my earliest memories was my mother coming into our kitchen and asking me to teach her the Pledge of Allegiance. That's when I really realized our family was a little different. She had to learn it for her citizenship ceremony. So as a 6-year-old, I got to teach my mother the pledge. That's what makes this country so unique. So many of us have come here seeking that second chance. Coming from societies where they're having to look over their shoulder in fear. My uncle, Angel Miares, got arrested in the middle of the night by the communist secret police in Cuba, all because he spoke out against the government. And he suffered the humiliation of a mock execution. I tell my team in the Attorney General's office that I want us to view ourselves as the people's protector. It's not lost on me, I'm the first child of an immigrant ever elected to this office. And so if your family came to this amazing country seeking hope and opportunity and a second chance, there's a good chance your family is a lot like my family. And it's the honor of my life to be your Attorney General. It also means as the people's protector that I want to protect all Virginians, no matter what your background, and that includes your civil rights. No one should be denied their dream. No child should be denied their dream of the school they want to attend, simply because of their background. It goes against everything we should believe and want as Americans. So it's an honor to be Attorney General. It's an honor to be able to serve you in that capacity. It's an honor to be here today to remember what we're recognizing. It has been said, woe be a nation that ever forgets its heroes. Woe be a nation that fails to honor them. We're here to honor heroes. We have a misnomer in our society that if you can have a name on the back of a jersey, or if you memorize a movie script, or you read something off a teleprompter, you're a celebrity and you're a hero, and we're going to pay attention to every word you say. The backbone of this country have been our quiet heroes, the ones that you walk along, live along every day. You've never known has displayed incredible courage. Reminded of a story that President Reagan shared after the fall of Saigon. And so many fled. So many got on rickety boats and cast their lot out to the middle of the Pacific Ocean. But they knew that as terrifying as what was before them, there was even more horrific what was behind them. And they ran into a United States naval convoy. And a young boy looked up at a petty officer standing on the bridge of the destroyer. And he said, "Hello, Mr. Navy man. Hello, Mr. Freedom man." That's what the veterans are. That's what these men are. They're the freedom men. I had a chance to be in Miami and meet with the survivors of Brigade 2506 last October. They also fought to liberate the
defend against communism in Cuba the day it is. Làm cho cái kênh I had a chance to ask, talk to them. One of the commanders said there is no greater honor than to be willing to fight, defend, and liberate your homeland. They are true heroes. Thank you. I'm reminded of that sacrifice on a regular basis. It's an honor to be your Attorney General. It's an honor to be the people's protector. Thank you all. God bless you. Did you believe what I just said before? Listen to his story, just like us. So thank you so much for coming. I know your daughter's play. You gotta go. To be fair to our AG, I call him Jason. My friend. The Attorney General, typically when he goes to events, and I know there's two, but always stay as long as he could. To take pictures, to talk to people. That's the Attorney General that we have. But unfortunately, he has to go tell the whole story. So another round of applause for our Attorney General of Virginia. And thank you so much for Hung Kao to speak eloquently and also introducing AG also. It's a wonderful event. Now, do I need to invite you to come up again? We're good? You want to do another second round? All right, so one person, I apologize. One other person that we included in there, and I can't see him because he's extremely humble, is Commander Tuấn Nguyễn. A round of applause for him. In fact, he's a VIP, he's the dignitary. I offered him a chair, and he said, no, leave it to everybody else. And to be fair to him also, I asked, would you like to speak? And he said, no, because I'm very conscious at the time. And I said, you know what? That's the true word for me. Because when you're conscious about people's time, I'm willing to let them speak. And so, another round of applause for Commander Nguyen. Thank you, Matt. Hello and gentlemen, friends and family. Good to be back. I'm honored that Ned and Kevin invited me to come to this event. I don't want to make it too long, but I'm glad that to see my senior officers, Captain Hong Kao is here, and I have another friend who served in the military as well. I'm not speaking on behalf of all of us, but I think I do speak on behalf of all of us, that we are here to remember all those that sacrificed during the Vietnam War. And then I just want to salute all my uncles and aunts that I haven't seen the last few years because of COVID. I miss you, and I hope that we be able to get together again in the near time. For my generation, we call ourselves the one and a half generation because we came here with our parents. And most of us didn't really understand about the war until later on in our life. I want, and I know we all been doing the same thing. All of us go to school, take care of our family, take care of our parents. And we continue to teach our children so that they will remember this day. This day is a day in history for Vietnam. And I wish that all of us continue to teach our children to go to school, become successful, and remember one of these days, go back to Vietnam, we're going to free Vietnam, and we can proudly say that we are the children of the dragon and the angels. Thank you. Thank you very much. I apologize one more time. I looked into space, so therefore I didn't see you. So I apologize one more time. So now I'm going to invite the next person I want to invite up. And I know he's going to make a quick speech here, because he always has a speech. Our current mayor of Fall Church 2, Mayor Turner. He does speak Vietnamese, because I know, I remember his speech. Thank you, Matt, and I'm ready to start some more Vietnamese. Chào mong.
Shalom, did I get it right? All right, Shalom Falls Church, huh? Welcome to Falls Church. I'm Dave Tarter, I'm the mayor of the city of Falls Church, and I'm delighted to be with you on this solemn occasion. As you heard earlier, we have members of the Falls Church City Council and also city government here. And the Eaton Center and the Vietnamese community are an integral part of the Falls Church City. Cũng có người khác We mà respect your nó culture, giới thiệu một ông khác. patriotism, your hard work. Many have come to this country with nothing on their backs. Through years of hard work and diligence, have made great success in our country. And so I want to thank you all, and I want to honor you all. Thank you for letting me be part of this day. Thank you. Thank you very much. The next person I'm going to call up, she's famous, and I wanted her to speak, whether she wanted to or not. She's Your turn, right? Chief of Police, Chief Mary Gavin. Come on up. Round of applause for her. Thank you. Thank you for having us. So Matt and Kevin both have been integral parts of assisting the city, particularly the police department. So I stand here in unity with those in uniform, particularly military veterans, and saluting your service. I know your service throughout the years has established a spirit here, particularly at the Eaton Center, Có cái dù nó che that bớt has cái helped cửa us as a thì community keep it safe and vibrant and thriving. So I when you honor have a us chance to come back service this way, today, they will be cool. by honoring the past of the office. You can do a lot of So I people. again thank you for your welcoming. That's so kind. I didn't go that far over Always last time before look forward to the future and building a stronger Are you there too sometime? Yeah, I love Hangzhou. Yeah, Hangzhou's great. Oh, you did? Maybe that's how As you can tell, she's been one way to one. the wonderful things about law enforcement is it's somewhat of a complex thing. When it's free, it's safe, it's comfortable, you don't think about the police. But when things go wrong, Thế livestream là có but I can assure you, livestream là có. Chief Gavin is quite involved in the law enforcement that's going on here at the Eden Center, and I'm so glad that she's here. And I might put one more person on the spot because Ms. Conley, City Council, would you like to make one last? Yeah, come on up. Yes, stand up. Yeah. We got other plans for the Vietnamese community, and perhaps you could mention a little bit about it. Good afternoon, everyone. I'm Mary Beth Connolly, a member of the City Council. I'm really honored to serve with Mayor Tarter. Đúng rồi, tại vì I'm honored to be here today. lúc nãy là mấy người để trong cái One ten of đó, the em things đã I nói believe very ê, strongly, the community and building the community of Falls Church and Eaton Center is a really key part of that. ê, lady, And I want to make sure that all the people who love Eaton Center are the same people who love the city of Falls thì Church. em nói lấy ra ngoài, lúc nãy cái video mà để trong kia em nói ra ngoài đi, còn nhiều đẹp hơn. Yes. Outside of just Eaton Center, but Tom and Ryan are together part of the Economic Development Authority and really become active members of the city of Falls Church. Because you're a treasure, and we're really happy to have you. That's nice. Short. Thank you very Short much. is good. Thank you. Chụp hình, Just so you chụp know, hình cái gì, cái gì there nữa. are a lot of events and activities that the city reach out to the community. And with the help and support of Kevin Pham, the current administration, we're going to grow and expand and leverage and actually support the community as well. And one thing I'm going to finish here real quick, and thank you very much for coming. Talk to you soon. Rồi hết rồi, sắp sửa rồi con, thêm một người nữa hết rồi. Yeah, đứng ở đó đi, chờ. Sau đây là những bài hát đấu tranh kết thúc lễ tưởng niệm quốc hận thứ 48 hôm nay. Xin thông báo đến quý vị là tiếp nối sau buổi lễ tưởng niệm là cuộc biểu tình tại Sứ quán Việt Cộng ở Washington DC. Ban tổ chức xin kính mời quý đồng hương tham gia cuộc biểu tình và có xe bus đang đậu sẵn ở phía bên kia sẽ đưa đón đi và về.
Ladies and gentlemen, music has always been the heart of our country. Therefore, to conclude today's ceremony, we would like to make a musical tribute to the many sacrifices that have been made by the servicemen, both Vietnamese and American, and also those who have lost their life on their journey to find freedom. And at the conclusion of today's ceremony, there will be a demonstration organized by the Vietnamese community. Embassy of Vietnam in Washington, D.C., transportation will be provided to and from the embassy. We respectfully invite your participation in the demonstration. Rồi bây giờ là nhạc thôi, em tự Xin mời Kevin và mọi người. Ông này chim ly mà. Ông làm gì mà chủ tịch ông làm gì nữa. Ra để lo cái vụ cái nhạc. Nice to meet you. Good luck. Where are you at? kêu chụp hình với Tuấn Nguyễn Bảo về. Chuyến tàu vị trí từ 4 từ Đa Phương sáng Tết vào 1956. Bài hát nói về những người di cư từ miền Bắc vào miền Nam của Việt Nam. Bài hát này được gọi đến tiếng hát tự. Bài hát này được hát với bắt đầu với người đêm nay trăng sáng quá sáng ta liệt cách người dòng sông lên đêm trên sóng nước mong manh ban đêm lạnh lẽo em chưa muốn gặp em chưa trong đêm hôm sẽ đưa chèn sang vị tuyên vườn cam tặng sông trong anh nồng ấm dòng sông mơ màng và đẹp chia đôi bờ để tình ta ngày tháng không mong chờ lấy cái dù màu trắng đó thì cái bánh sáng để mai đây quăng nắng về đây là bà có hôn cái keo đó cho bà cái bà chủ tịch INC đó đây có hôn cái keo hôn cao đừng hôn cao ra đó xấu là bị phạt nha. sương khuya rơi khắp đôi mi tìm em lặng lẽ chiều đông ngồi yên an rêu chỉ khúc hát âm ly những bao niềm yêu cuộc thương lòng
Mưa mà em dòng sông bớt bão và đẹp anh ơi anh đổ chia đôi bờ để tình con em mãi mong chiều hò ơi hò ơi em gặp anh xây một để mãi đây con hát về anh đem anh tình ôm sương khuya rơi thấm ướt đôi mi anh em đã quên người chưa đông mai ai về chỉ khúc hát thầm ly như khơi niềm nhớ một người giờ đây em chưa lấy quên cả cam chim bao đêm cùng say trăng say chưa bài hát Sài Gòn vĩnh viễn. Sài Gòn ơi, tôi đã mất người trong cuộc đời. Sài Gòn ơi, tôi đã hết thời gian tuyệt vời. Giờ còn đây, những kỷ niệm sống mãi trong tôi, những nụ cười nát trên môi, những giọt lệ sầu đắng. Bài hát Sài Gòn vĩnh viễn sẽ được hát với tiếng hát em Duy Hiền lời
Treo ngang nói rồi mẹ, thấy mặt sáng hết trơn rồi mẹ. Tiếp tục chương trình văn nghệ hôm nay, ban tổ chức chúng tôi xin giới thiệu bài hát Đêm chôn dầu ruột của Quy ta truyền trình. Bài hát này được trình bày bởi cô em Phổ Như. Kính thưa quý vị, sau biến cố 30 tháng 4 1975, hai từ thời gian ra đời, hai từ thời gian đơn sơ mộc mạc nhưng chất chứa bao nhiêu tay thương, bao nhiêu xa tích, bao nhiêu vĩnh viễn. Kính thưa quý vị, một cuộc nhớ những người đã bỏ mình đầu tiên từng vì đã đã hy sinh ở những cái cuộc khủng hoảng đêm trôi dầu Việt Nam. Em là nhóm dẫn này. Dạ, anh là sư phụ của em. Này học trò hả? Dạ, em là thợ học trò, anh là sư phụ của em. Đi đâu? Em video call xong rồi nói không chờ được đến bệnh quá. Đi làm lại suy hai cái. Con nào? Cái dù đó. Đang nói gì có bánh mì ai lên cho con. Giờ phải cho ăn
Phúc, Phúc, Phúc. Phúc, anh Phúc. Phúc, Phúc. Mua cái này nó đứng túi trong này. Cái gì vậy? Cái nhóm này nữa mất không? Trời. Mẹ tối ôm. Đêm nay đêm tối trời anh bỏ quên hương ra đi trên sông hy vọng chung sương em đâu có đến thấy gần anh phải đi đôi bên ngọt đường cầu để anh còn sống anh phải rời xa mẹ Việt Nam đau đớn quê mình giờ đây em vẫn anh làm được xa nước non mình yêu kiều khô yêu người quen hàng xóm bông vườn biển đông mà lòng anh tan nát vui mờ mưa sao vui ngọn núi Trả về cối cầm microphone cho thằng kia hát. Em dành mấy cô kia đi ra hát để sẵn sàng ra đi trên sông có đi về gần vẫn có. xa xa núi mơ xa dần khóc chờ Không thấy gì. Không thấy gì hết. Nhưng lấy cái podium để trong cái đó em nói mang ra ngoài để dưới. Lấy nó để trong đó. Khỏe anh hát không báo xin về. Áo này cái tả thì áo không chịu mưa mà đâu tóc như rồi. Anh phải rời xa mẹ quê giờ đây em đang sao đâu nó nung gì hết. Con thì là phổ biến cái thông báo mà tôi sẽ chỉ nói vậy thôi. Nhưng mà vẫn là con trai thôi. would make sure. I said, would make sure I went vào lẽ cho them. These are men. These are my big boss.
Yeah, big boss. No, we go together all the time anyway, so that's Well, I think I'm gonna go to lunch. I'm starving. I had to get up at 5 to get here. rồi hát giờ phải tắt máy đi ra ngoài kia đứng 2 giờ tắt đi biểu tình này. Nhạc đấu tranh mới đúng. Bởi đó. Kính thưa cô bác, chị em, văn nghệ ngày hôm nay chúng tôi xin gửi đến bài hát 8 điệp khúc của cố nhạc sĩ Anh Việt Thu sáng tác vào năm 1985. Câu hát được lặp đi lặp lại hình ảnh mưa bay răng răng rồi cùng lan hát từng cụm mây tiếng trong buổi chiều chập chờn tan dệt thành nỗi lòng tâm tư. Bài hát này phải được hát với tiếng hát của cô đi rửa tình đi nha. Tôi mời cô Thanh Hà chúng ta sân khấu. Theo chương trình là chúng ta sẽ rời Đó, ngồi sẽ bớt thôi chứ thôi. Dạ chắc. Để giữ sự cứng chắc ăn. Hàng 7 không dám nhận, không dám nhận mưa gió. Hàng 7 mưa gió rồi đấy. Anh chị ở đây. Anh đều gọi đến sư phụ rồi ấy. Nhớ là đứng lắm. 8 điệp khúc. Nó mai mốt anh không còn sức khỏe nữa, anh gọi bà giờ một cái định không Em không biết gì. Chị biết ai là người nói bà đi nói bà kiếm chỗ ngồi đi, kiếm chỗ ngồi ăn nước gì. Chiều làm cho mưa bay răng răng, mây tím dệt thành dầu. Bàn tay đón gió mưa xa, dìu anh trong tuyết thở, đưa tiết anh đi vào đời miền Việt Nam ơi, 25 năm lối dài. Bay răng răng mây tím dệt bàn tay đang gió một phương, bàn tay đang gối bầu nhạc đấu tranh mà nhạc gì em biết được. Việt Nam ơi con xin dâng xin hiến trọn lời thề.